goodbye baby on the treetop. When the wind blows, the cradle will rock. When the bough breaks, the cradle will fall. But mother will catch you, cradle and all. Drowsy, cozy, and fair. Mother sits near in her rocking chair. Forward and back, the cradle she swings. Though baby sleeps, he hears what she sings. Sound asleep until morning light.
Con làm sao mà quần áo ướt nhẹp vậy? Nước ngon ở đây nhà vậy con? Ừ? Con làm cái gì ở nhà vậy con? Em mới đi còn tí à. Ôi ôi, đi đâu vậy? Cái gì vậy con? Ừ? Cái gì đây? Ủa phải ướt nhẹp vậy? Để xem nào. Úi trời ơi, không biết thì chắc phải giặt đồ đúng không? Giặt đồ đúng không? Cái bẩn mày thay ra đã giặt cho con đâu? Đem đi giặt luôn. Ôi ơi, sạch chưa? Ướt hết cả người cả ngợm thế này đi chứ lị. Vinh, ướt hết rồi này. Giỏi dữ. Tự phơi đồ luôn hả? Phơi cái ghế đó hả con? Nó khô không? Phơi ghế đó khô không? Ừ. Ôi, quần làm gì đây? Mèo ơi, cứ lên mẹ xem nào. Ôi ôi. Ai giặt đồ đây? Sạch chưa? Hử? Sạch chưa? À, sạch rồi á. Cái này mặc được không con? Hử? Thì có xà bông nữa, con bỏ xà bông vô không? Con quên rồi đúng không? Dèo ơi, bắt trước mẹ giặt đồ. Giỏi quá. Thôi, ướt hết rồi. Chắc để mày thay đồ mày tắm luôn cho nha. Mẹ mới đi ra ngoài tí rồi này, coi nhà này. À, ướt rồi hả? Nó ướt rồi hả? Thì nó ướt rồi phải giặt với thay chứ sao? Thôi đi vô nhà, lấy khăn lấy đồ ra cho mẹ tắm đi. Ôi, đi vô nhà với mẹ nào. Đã quá hả? Đã quá. Đã quá. Đứa nào giặt nước, nghịch nước ướt hết người. À, từ từ, từ từ. Được bơi đâu? Hả? Hả? Ai cũng muốn bơi quá hả? Ôi ôi. Ừ. Để hai ngồi xà bông. Này. À, rồi con bơi đi. Bơi đi. Bơi đi, mày tắm tiếp cho con. Rồi. À, rồi, bơi đi. À, thích quá. Trời ơi. Rồi. Rồi bơi đi, bơi đi. Ấy bơi đi con, bơi đi, bơi đi. Đúng rồi, đúng rồi, bơi đi, bơi đi. Nó sẽ băng nữa con. Ừ, bơi đi con, bơi đi nè, bơi mẹ nè. Rồi, bơi, đúng rồi, giỏi quá. Úi dồi, úi dồi. Uống ừ nữa chứ. Úi dồi. Lặn luôn, lặn luôn cho nó khác, lặn luôn cho nó sạch cho bông nè, lặn luôn, đúng rồi. Hộp xuống không, hộp xuống không, hộp xuống, hộp xuống. Ừ, hộp xuống cái này. Úi dồi ôi. Đúng rồi, hộp lặn xuống, lặn xuống mẹ. Đúng rồi, giỏi quá. Chưa gọi cái đầu kia đâu nha. Nhanh này vô nào, dịch nước lâu lắm rồi, dịch bơi nữa lâu nó ốm ấy nha. Lặn xuống đi con, lặn xuống đi, sạch cho bông đi. Đúng rồi, lặn xuống. Lặn xuống nào, đi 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 nào, bắt cái gì đây kệ nó, đi xuống bao ơi, bắt con. Bơi con, bơi đi, bơi đi, bơi đi. Mày có đụng đâu, không đụng cho nghe này làm gì. Bước đây này. Đấy, không cho, không cho mày đúng. Thôi bơi nhanh lên. Bơi con, bơi đi, bơi đi. Thôi lặn xuống, lặn xuống nhanh lên, lặn xuống. Bị ngứa gì kia. Nhưng mà xem nào. Rồi, bơi đi hả, bơi đi. Bơi đi, bơi không đi vô nha. Rồi, bơi dòng nó vô, bơi dòng nó vô như lên. Lặn xuống này nè, lặn xuống, đúng rồi. Rồi, con lặn xuống cho mẹ, lặn xuống, bơi đi con, bơi dòng.
ra đi. Đi vô nha, đi vô nha. Phải đi vô. Thôi vô đi. Rồi, bên đây ngồi với mẹ. Ui. Lạnh đấy, bệnh đấy nha. Thôi nha, chị thôi luôn. Hôm sau tắm tiếp nha. Hôm sau mình chị em tiếp nha. Đi vô nhà với mẹ đi. Anh ở đây. Ây ơi. Lạnh nóng cái này cho nó khô nha. Chưa ấm quá. Cách thức bơi nhưng mà con nghịch nước nãy giờ con gạt đồ con nghịch nước là xong rồi đấy. Rồi xong rồi. Đi ra trước giặt đồ với mẹ nha. Đi nha. Rồi, đi ra trước giặt đồ với mẹ nè. Đi thôi Lê. Ra trước giặt đồ với mẹ đi. Nha. Đi nào con, đi nào con, đi Lê. Giặt đồ phải cho nước giặt vào thế này này. Đấy, đúng không? Đấy. Rồi nó lên nha. Ôi, cái này không giặt, cái này không giặt. Bấm, xong. Nó giặt đâu ra vậy? Mới ly đây này. Đúng chưa? Hôm nay bắt giúp mày bắt đồ rồi nữa. Giỏi quá. À con giặt đây hả? Con cầm đi, con cầm đi, không giặt nữa, không giặt nữa. Cầm đi con.